Dạ, kính chào quý vị khán giả. Bây giờ là mới có 5 giờ rưỡi sáng đây, 5 giờ 30 phút sáng. Bà con thấy là cái bầu trời còn tối mịt rồi. 5 giờ 30 phút sáng ngày 16 tháng 7 năm 2021. Dạ, cũng chia sẻ với các bạn là mỗi buổi sáng em dậy giờ nào, tại sao dậy sớm là cái gì. Thì thường 5 giờ sáng là mình dậy rồi. 5 giờ sáng mình thức dậy xong rồi mình đi mình ngồi trong nhà vệ sinh. Nhà vệ sinh xong rồi đi vệ sinh xong rồi đâu đó khoảng đánh răng súc miệng rồi khoảng 5 giờ rưỡi thì đi ra tập thể dục. Đó. Giờ nãy chạy xe đạp xe hàng vòng. Đó. Xong rồi cái quay trở lại rồi xong rồi lại đạp xe khoảng 10 phút xong rồi về tập thể dục. Sáng nào cũng phải hít đất 20 cái. Dạ. Năm mấy thì cũng ráng. Nghe người ta nói là cứ hít đất mà mỗi ngày mà hít đất đều đặn 20 cái thì tuổi thọ cũng thêm được 20 năm, không biết có đúng không. Thành ra là dạ. Thật ra thì quay video cho nên hôm anh cũng chỉ chia sẻ lại vậy thôi, chứ bình thường là buổi sáng của mình là vậy đó. Xong mình tập khoảng vừa đạp xe vừa hít đất, xong rồi ngồi hít thở, tập thở. Dạ. Thì thông thường bà con cô bác mình cũng biết rồi, chúng ta cả một ngày làm việc chúng ta ít có để ý cái hơi thở mình lắm, nhưng mà theo như là các cái bậc thiền sư hoặc là những cái người tập yoga thường xuyên họ nói là cái việc tập thở nó quan trọng lắm. Và sáng nào cũng vậy đó, sau khi mình chạy bộ giờ mình tập khoảng 15 phút rồi mình ngồi mình thở khoảng 5 phút. Dạ. Hít vào thở, hít thật sâu và thở ra thật, hít cũng thật sâu và thở ra cũng thật dài. Nhưng mà cái nguyên tắc thở thì chắc là bà con của bác mình trước giờ mình nghĩ là hít vô là hóp bụng, không phải đâu nha. Nếu yoga đó họ chỉ mình cách khác nha. Hít là phình bụng nha. Rồi bà con của bác xem thử nha. Hít sâu như nè. Thở ra thì lại cái bụng lại hóp lại. Hít vào. Thấy được cái bụng không? Hít vô nè bà con. Chỉ cần mình nên nếu mà thở 5 phút thì quá tốt, còn nếu mà thở mà chỉ chừng 1-2 phút thôi
khi chúng ta mở mắt ra giống như tự nhiên mình thấy cả một thế giới bừng sáng luôn, dễ chịu lắm. Và cố gắng trong đầu mình không có nghĩ gì hết nha bà con. Trong lúc mình hít mình tập trung vô cái hơi thở mình chỉ nghĩ cái hơi thở mình hít vào nó xuống cái ngực rồi đi xuống tới đó, nó dẫn cái hơi từ trên xuống dưới và tới vùng bụng mình, xong mình thở ra đó, mình cứ tập trung vào hơi thở thôi, thì lúc đó trong đầu mình nó sẽ không có nghĩ. Chúng ta sẽ có ít nhất là mỗi một buổi sáng như 5 phút mà không có tập trung, chỉ 5 phút chỉ tập trung vào hơi thở thôi, không có làm sao hạn chế được cái tạp niệm á. Tự nhiên là cảm giác là sau 5 phút mở mắt ra trời nó sáng bừng ra. Hôm nay là nhật ký, tiếp tục là nhật ký của Covid, nhật ký mùa Covid thứ tư. Sáng nay sáng 16 tháng 7 năm 2021. Thôi ta sau khi tập thể dục buổi sáng nhẹ vậy thôi thì giờ mình coi bên vô chuẩn bị làm đồ ăn sáng. Bữa nay là mình có 2 ngày mình làm bánh mì rồi. Hôm qua mình nghỉ giải lao một bữa, hôm nay thì giống như giờ bị ghiền luôn rồi. Sáng ngủ dậy cái là tập thể dục xong lập tức ngay trong đầu nghĩ sáng nay ăn gì, lập tức nghĩ tới bánh mì rồi, bánh mì chuột. Rồi bây giờ có mình phải vô làm một cái mẻ bánh mì buổi sáng sớm để lát nữa cho bà xã mấy đứa nhỏ dậy, rồi xong rồi bánh mì, rồi xong mình để sẵn bánh mì, rồi muốn ăn trứng ăn cái gì nữa là ăn. Rồi, xin chào quý vị. Giờ thì sau khi tập thể dục giờ vô tranh thủ làm, hôm nay là 12 ổ bánh mì để cho lát nữa mấy đứa nhỏ với bà xã rồi xuống ăn sáng, với ông bà ngoại xuống mỗi người làm một ổ cho vui. Và cũng y như cũ, 160ml nước. Bà con bác thấy không, bây giờ lấy cái ly uống rượu, ly uống whisky mà giờ chế thành cái ly đó, làm luôn dấu luôn, làm dấu luôn đây 160ml cho đợi. Giờ làm vậy luôn cho nó lẹ. 160ml nước. Hôm bữa mình tham á, mình cho thêm có 180 cái lập tức nó khác liền. Ở đây là bột nổi 5 gram nha bà con. Đừng theo mặt anh nữa, theo mấy cái này. Đó, 5 gram bột nổi. Bột nổi thì hồi xưa ta gọi là bột nổi, giờ gọi là men nở. Rồi, ok, tiếp tục. Ở đây là giấm nha bà con. Cái này giấm này nó cũng rất quan trọng nè, cũng 5 gram giấm. Đó, cái giấm này mình tưởng là nó không có tác dụng, nhưng trên thực tế nó cũng làm cho bột nó nở nhanh hơn, và nó men nó bung nhanh hơn, và nó xốp nữa, cái bánh mì nó xốp nữa. Đó. Rồi và tiếp tục đây cũng là 160 gram bột mì. Quên lộn, xin lỗi, 250 gram bột mì, 250 gram bột mì 12 ổ, mình nhầm. Cái kia làm 6 ổ nó khác. Đó. Rồi bơ nữa, nó còn bơ, nhà bơ này nó vẫn còn, rồi chút xíu nó chảy ra. Đó. Rồi mà cũng đó thì còn nữa nha, vẫn còn một ít muối, nửa muỗng muối với lại nửa muỗng đường. Đây, ít xí đường. Thì mình thực ra là mình lại không có thích ăn đường lắm, cho nên thôi chắc không biết mấy đứa nhỏ nó có thích không. Rồi xí đường đi cho nó có cái vị nó dịu dịu chút xíu. Đó, xíu đường cát. Đó, xí đường. Rồi, nửa muỗng đường, xong rồi nửa muỗng muối. Muối đâu không biết, thôi chơi muối hồng này đó. Có đồ chơi này luôn. Cái này cho nó hơi mặn chút. Chừng lát mặn chát, bánh mì mặn. Nó không phải bánh mì ngọt mà thành bánh mì mặn. Rồi bắt đầu mình quậy lên. Mình cũng không biết nữa, mình thấy có một số cái video đó thì người ta lại bỏ bột vô trước rồi người ta chế nước, rồi mình không biết làm sao. Mình nghĩ phải nếu mà chế nước vô trước rồi sao trộn tan rồi sao mà nó hòa được ha. Cho nên thôi mình chọn cái phương pháp là mình khuấy cái nước này nè. Trong cái nước này gồm có 160ml nước nè, nửa muỗng muối, nửa muỗng đường, rồi 5 gram men nở hay là còn gọi hay là bột nổi, rồi 5 gram giấm đó. Dạ. Rồi ok đó.
Rồi, như vậy là nó tan xong hết rồi. Rồi, bây giờ mình sẽ bỏ cái này vào. Đó, bắt đầu cho bột vào. 200g bột mì, bột mì số 13 nha. Bên này mới thấy bà con ai cũng làm cũng hỏi. Vui dễ sợ, Hồ Bích Trâm cũng làm mẻ đầu tiên nha, cũng giống mình luôn, cũng tè le luôn. Rồi, quay lên. Bỏ này ra một xíu đi, lát mình trộn. Giữ bên đó đi. Cái bột này mình rắc ra là để lát mình thoa lên tay bà con cho nó đỡ bị dính. Nó làm rồi lên tới lần thứ 3 là kinh nghiệm lắm. Hôm nào tổ chức làm cái bếp trên công ty xong rồi sáng lên làm bánh mì cho mấy đứa nhỏ chắc vui lắm luôn. Rồi mình cũng lấy ra ít dầu ăn luôn, để sẵn luôn để cho lát nó đỡ bị nhện luôn. Đó, cái dầu ăn này cho nó đỡ bị dính gì trơn á. Dạ, bài bản tém tót rồi gọn lại hết. Rồi ok. Cái cách nhanh nhất là thôi bây giờ mình phải tranh thủ chút xíu. Bà con thấy có vẻ thuần thục hơn rồi đúng không con? Dạ. Dạ, cái gì cũng vậy, Trâm hay cũng bằng tay quen. Rồi 6 giờ sáng, 5 rưỡi sáng vậy là bánh mì cảm động chưa? Trời ơi. Chắc cũng chưa có thời kỳ nào mình mình giống như cái thời gian này. Rồi làm lại luôn cho nó nhanh. Ok. Tranh thủ chứ không lát nó khô. Bơ sáng sớm nó còn để trong tủ lạnh, nó còn lạnh lắm, bóp nó ra chút. Có vẻ bột này hơi bị hấp dẫn. Thơm. Hôm nay có vẻ thơm. Cái này mà làm mỗi ngày cho tới hết 15 ngày cho tôi không tin là tôi không lên mấy ký. Dạ, hôm nay quay gọn gàng thôi. Ok. Dạ, đây là cái khu vực. Cái bàn đá này tính ra rất là tiện luôn. Rồi, đây mình nâng cái em bột này ra. Có lẽ là cái mình dùng dầu ăn nhiều quá nó cũng bị làm khô á. Coi chừng á. Hình thức thì là đẹp rồi đó. Hôm bữa cái tới mẻ thứ 2 là bà con thấy rồi. Hình thức là khá là ok rồi. Nhưng mà cái nội dung đó, cái bên trong thì con bột nó, cái vỏ nó hơi bị, nó giòn nhưng mà nó hơi bị khô.
Đó, nghe bà xã mình có chê như vậy mình cũng lập tức là mình phải suy nghĩ liền. Quan trọng là phải dính liền đó. Kéo thử nha bà con ơi. Đó, cứ kéo nó lại ra mà nó mỏng mà nó không bị rách là ok. Rồi. Đặt chìm khoảng vài phút. Chưa mình. Nó chưa mình. Rồi, thử lại coi nó ok không. Đó, mình. Có lý đó. Ok. Rồi. Rồi, giờ đem mẹ bỏ vô ủ. Bỏ để ủ 15 phút thôi. Rồi. Rồi. Hôm nay để ủ khoảng 20 phút à. Rồi lấy thêm con dao. Trời, chính là cái con dao này của dao Alpina của Thụy Sĩ này. Ngon ghê luôn á. Rồi. Nó nở ra luôn rồi nè. Tay mình và tay bóp cho nó cứng lại rồi anh mới sắc. Nó không đớt rồi. Phải làm tay gì đó. Ồ, nó nổi lên rồi bà con ơi. Sau khi ủ nó Cái này đúng vào nó không dính nhiều. Đó. Em bóp nó lại đúng không? Cho nó thêm một lần nữa. Nó bột nổi á, nghe nó nổi. Nói hôm nay tôi làm đang làm tính 12 ổ, hôm nay tôi làm 16 ổ luôn. Rồi, được chưa?
quên. Cài hết con dao rồi. Rồi. Hỏi dính luôn cái chân đứt tay. Yeah. Sáng nay ăn bánh mì nha ngoại ơi. Này ngoại kêu ngoại ăn bánh mì tiếp. Này nó nở nhiều quá. Ủa sao cái này nó nở dữ vậy ta? Các làm đồ anh chia làm 4. Nó thoải mái hơn. Thêm cái thớt nữa đi. Đợi dính bà con của bác ơi. Rồi. Bột mà làm giống như 2 cục thịt đó, cười quá. Trời nó nở quá. Bên này cũng vậy, cho nó thành 2 cục. Bốn cục này mình chia ra bao nhiêu? Cái này làm 4 anh. 4, 4, 16 ổ, xin lỗi. Rồi, ok. Ủa, cái vẽ cái mặt nó không ra. Rồi, chút xíu mình tính nó, xử lý nó sau đi. 1, 2, 3. 1, 2. Rồi, 3, 4. Dò lại đúng không? Dạ, rút kinh nghiệm mà cái dầu nó quan trọng lắm bà con ơi, thấy vậy thôi. Nhưng đương nhiên là người ta làm, người ta không có quay cái cảnh này nhiều, cái mình thì mình lại làm ở nhà, nên là bà con bác sẽ thấy là cái dầu sao nhiều vậy nhưng không có dầu dính dữ lắm. Dạ, bắt đầu. Cản. Thay dầu như coi cát. Đúng rồi. Quên thay dầu trên cái cây này, lát nó dính thấy màu tổ luôn. Dạ rồi đây. Hôm trước mình cái bánh mì mình nó bị ấy quá này. Nó nhỏ mình thấy như gì trước.
Thật ra cái này nhỏ quá, có khi không biết nên cán không. Mỗi ngày đều có một cái trải nghiệm khác nhau. Đó. Cái vỏ hôm bữa bà xã mình nói là cái vỏ nó bị sao cái vỏ nó bị ấy quá, nó có vẻ nó cứng, nó hơi cứng, này mình nghĩ là do cái phần cán này nó không đủ mỏng á. Nhất là cán ở đoạn dưới nè, đoạn dưới này cán mỏng này chắc nó sẽ rồi. Ok. Sáng nay ngồi trong nhà vệ sinh có thấy nghiên cứu, thấy có một chị cuốn cái này sâu lắm đó. Rồi bữa nay đừng nói cái ổ này nó chí Trời ơi, nó dễ thương. Giờ đây Ồ, nó dễ thương quá. dễ thương. Khó cán chút nhưng mà nó dễ thương lắm nha. Nó khó cán là tại vì nó đã nổi lên rồi. Nói chung phải nhẹ nhàng với nó, phải thương yêu nó. Rồi cái này có vẻ đẹp đúng không? Dạ. Rồi. Wow, cái này đúng rồi. Ồ, nó nở kìa, nó phình lên kìa. Mỗi cái mình sẽ chơi một kiểu. Cái ổ này mình không có cắn, mình không cắn da bự như thằng kia. Thì coi nó ra sao nha. Vẫn đẹp trai như thường. Rồi. Giờ đi vô ủ đúng không? Yeah. Dạ ủ 30 phút. Rồi lát ra rọc một cái xong nướng. Ồ, này hôm nay 16 ổ luôn nha bà con. Cũng với cái lượng đó mà 16 ổ luôn mới ghê chứ. Ở dưới thì dễ nhận. Rồi. Rồi. Wow. Những ổ bánh mì đáng yêu. Chắc mình phải này mình làm nóng lò một chút hả? Thôi, trước mặt đây trước này đi. Đó bà con này phải chế cái chén lưỡi dữ lại. Rồi
thấy nó còn phức tạp hơn nữa, nó bung nổi. Cái đó nó làm cho nó to ra. Thấy cái chơi thủ thủ công cho rồi. Đưa tới làm đóng lò. Còn số rồi. Thằng này nó bị phù. Rồi ok. Cái này mình để nhiệt độ nó hơi kìa. Rồi 12 giờ, ở đây là 45. Rồi mình coi đồng hồ 8 giờ 10 phút. Bây giờ 10 phút mình sẽ chờ khoảng 15 phút. Đó, tại mình làm nóng lò trước rồi. Cái này mình thử khoảng 15 phút coi. Canh một xíu nha. Rồi. Thấy cũng chưa biết tình hình thế nào. Lò lấy ra trước bà con ơi. Công. Cái này ở dưới trước. Ở dưới bây giờ nó cũng nóng hơn. Nóng hơn. Ôi, cái ổ bánh dễ thương quá, dễ thương quá. Nghĩa bánh mì chuột luôn nè. Ủa sao cái ổ hôm nay nó không có nở không ơi. Cái bột nó ít thôi. Bột hơi ít đúng rồi. Tham quá làm 16 ổ luôn, đúng ra 12 ổ thôi. Nó nở, mắc cười quá. Nhưng cũng có những ổ rất đẹp. Cái này gọi là bánh này gọi là không phải là bánh mì chuột nữa, mà là nó là bánh mì gì đó, không phải là chuột cha nữa. Đấy. Đó, cỡ này là đẹp rồi. Đó, cái này đẹp nè, cái này đẹp nè, cái này đều hơn nè. Cái này là bánh mì chuột, cái này gọi chuột lắc. Bánh mì chuột lắc. Dạ. Rồi bà con cô bác, nhật ký hôm nay ngày 16 tháng 7 năm 2000 ý. Hôm nay 16 đúng không? Hôm nay ngày 16 đúng rồi, 16 tháng 7 năm 2021. Đó. Sài Gòn, những ngày giãn cách không thể nào quên. Giờ mình sẽ bỏ vô một cái túi, rồi chút xíu nữa mình lên công ty mình ký giấy. Hôm nay lên công ty ký giấy, biết anh Sơn có lên không, cho anh Sơn ăn thử và một số anh em ăn thử. Dạ xin chào tạm biệt quý bà con cô bác nha. Một buổi sáng comment vậy chỉ tiếp tục chia sẻ bà con bác. Sắp tới chắc hết cái mùa này chắc mình cũng sẽ làm, đang dự kiến tính làm thịt heo kho tiêu, thịt kho tiêu hoặc là ba rọi chiên nước mắm.